nói gì chi cho người ta buồn, người ta có làm gì mình đâu, nói chi cho người ta Ủa, buồn. cái này phải chấm nước tương. Tôi cắt clip này lại. Anh bảo không có anh bảo không có trang nào hết trơn á chú Phúc ơi, tất cả đều là giả hết. Ba chụp hình với ba kìa. Vậy là chú đó là khách chứ không phải là làm ở quán, chú đó là khách. Nói lại coi làm sao. Em coi livestream trực tiếp em đang chạy cái này. Trời ơi, tội nghiệp mấy chú. Coi livestream trực tiếp thấy chạy xuống. Thì ra là nãy giờ tưởng vô tình đó chú ơi, ai nhà đâu thấy. Mình có đi chơi đâu, em mời xuống nhà với bà trước uống nước với em. Thôi được rồi, tại vé khách sạn cho mấy đứa nó ngủ nghỉ á cưng ha, có gì cảm ơn anh nhiều nha. Ngồi tội nghiệp, bye bye chú, tội nghiệp ghê mấy chú, ghé nãy giờ mà ngồi bên kia đợi ăn xong, trời ơi trời, tưởng là khách vô tình.